Đông Âu nóng như lửa đốt, nguy cơ thành điểm chết chóc cực nguy hiểm. Vùng tử địa rộng 50 km, UAV phủ kín bầu trời, robot bẫy cảm biến và mìn dày đặc trên mặt đất. Cập nhật mới nhất, Ukraine ồ ạt tấn công Kursk sát ngày trọng đại, loạt làng biên giới Nga hoảng loạn trước đòn ghi binh. Chưa dừng lại, Ukraine thả bầy UAV mới, phủ sâu tận 3.000 km. Đáng nói là Moscow vẫn chưa rõ số lượng. Cùng lúc, EU rục rịch lập kế, bơm gấp đôi vũ khí cho Ukraine, đề phòng hòa đàm Nga-Mỹ đổ vỡ. Tuy nhiên, thực hư Mỹ siết viện trợ, chỉ cấp vũ khí đủ để Ukraine đổ máu. Đáng chú ý, Tổng thống Putin bất ngờ công khai về người kế nhiệm vũ khí hạt nhân và bán đảo Crimea. Tại Nam Á, Ấn Độ huy động diễn tập chuẩn bị chiến tranh toàn quốc trên khắp 259 địa điểm. Hé lộ nguyên nhân khó ngờ khiến Pakistan chỉ có thể cầm cự 4 ngày nếu chiến tranh với Ấn Độ bùng nổ. Diễn biến khác, Triều Tiên tăng tốc thay thiết giáp lỗi thời để lộ nhà máy xe tăng siêu khủng. Cảng Sudan rung chuyển, khói đen cuồn cuộn sau tiếng nổ lớn. Bậc phụ Anh và khoảnh khắc lịch sử, ai đã loan tin Thế chiến thứ hai kết thúc, đừng bỏ lỡ ngay sau đây. Mến chào quý vị khán giả đang quay trở lại với chương trình tin quốc tế. Thưa quý vị, chiến trường Đông Âu bất ngờ tăng nhiệt, quân đội Ukraine tiếp tục phát động một đợt tấn công quyết liệt vào các hệ thống phòng thủ kiên cố của Nga tại khu vực biên giới vùng Kursk. Trong vòng 24 giờ qua, các cuộc tấn công đồng loạt đã nổ ra gần các khu định cư Tyovkido và Doviput, khiến tình hình căng thẳng lên đến đỉnh điểm. Những động thái này diễn ra chỉ vài ngày trước lễ kỷ niệm ngày chiến thắng của Nga, dường như đã được tính toán kỹ lưỡng để tạo ra các mặt trận nghi binh, trong khi quân đội Ukraine bị dồn ép buộc phải rút lui dưới sức tấn công mạnh mẽ từ phía Nga ở Donbass. Theo các nguồn tin chiến trường, Ukraine đã triển khai quân để tấn công Tyovkido, nơi mà lực lượng Kiev từng thử xâm nhập vào lãnh thổ Nga trong cuộc tấn công năm 2024. Theo đó, quân đội Ukraine đã sử dụng xe công binh để dọn đường qua bãi mìn, mở lối cho bộ binh và các nhóm thiết giáp tiến vào. Tuy nhiên, các đơn vị Nga vào ngày 5 tháng 5 đã kịp thời phản công, đẩy lùi cuộc tấn công, tiêu diệt 2 xe công binh chiến đấu IMR, một hệ thống rà phá mìn UR-77 Batarik và một số xe 4 bánh. Cảnh quay từ máy bay không người lái ghi lại hình ảnh các xe của Ukraine bốc cháy dữ dội sau khi đối mặt với pháo binh Nga và máy bay không người lái FPV. Trong khi đó, các cuộc tấn công tàn bạo, dồn dập đang nhắm vào làng Doviput của Nga. Đáng nói, thời tiết khắc nghiệt đã khiến các máy bay không người lái Nga gặp khó khăn trong việc giám sát tình hình. Theo các nguồn tin, lực lượng Ukraine đang không ngừng tấn công các công sự biên giới. Đụng độ ác liệt vẫn đang diễn ra với cường độ và mật độ cao. Đáng chú ý, thưa quý vị, các cuộc tấn công bằng máy bay không người lái vào đêm qua đã khiến tình hình tại Nga căng thẳng cực độ. Bộ Quốc phòng Nga thông báo đã bắn hạ 105 máy bay không người lái của Ukraine. Tuy nhiên, điều đáng nói là các báo cáo cho biết thậm chí không thể xác định rõ có tổng cộng bao nhiêu máy bay không người lái tham gia tấn công. Một số đã được phát hiện tại các khu vực gần biên giới Ukraine, thậm chí có những vụ tấn công xa tới tận Moscow. Các dịch vụ hoạt động của nhiều khu vực hiện đã được đặt trong tình trạng báo động cao. Các lực lượng phòng không và tác chiến điện tử EW cũng được triển khai để vô hiệu hóa mối đe dọa từ máy bay không người lái. Tại khu tự trị Yamonanas, tất cả các máy bay hướng đến Dadim đã được chuyển hướng đến các sân bay thay thế và hành khách được khuyến cáo theo dõi tình trạng các chuyến bay. Mặc dù chưa có tuyên bố chính thức về lý do của các hạn chế này, nhưng các chuyên gia cho rằng sự cố có liên quan đến sự xuất hiện của máy bay không người lái từ Ukraine, có khả năng bao phủ khoảng cách lên tới 3.000 km. Điều này đặt ra mối đe dọa không chỉ cho các khu vực gần biên giới mà còn đối với những khu vực xa xôi của Nga, bao gồm cả khu tự trị Yamalo-Nenes nằm cách biên giới Ukraine khoảng 2.600 km. Trong bối cảnh chiến sự đang tăng nhiệt, Liên minh châu Âu tuyên bố sẵn sàng tăng mạnh hỗ trợ quân sự cho Ukraine nếu nỗ lực ngoại giao của Tổng thống Mỹ Donald Trump nhằm buộc Tổng thống Nga Vladimir Putin chấm dứt xung đột thất bại. Ủy viên châu Âu phụ trách quốc phòng Andrius Kubilius cho biết EU và Hoa Kỳ đang viện trợ cho Kiev khoảng 40 tỷ euro mỗi năm. Tuy nhiên, số tiền này có thể được sử dụng hiệu quả hơn nếu chuyển sang mua trực tiếp vũ khí từ các nhà sản xuất Ukraine, một chiến lược có thể giúp nhân đôi lượng khí tài cung cấp mà không cần tăng ngân sách. Ủy viên quốc phòng EU Andrius Kubilius nhấn mạnh chi phí hỗ trợ thực tế của chúng tôi có thể lên tới 80 tỷ euro, đồng thời khẳng định cách tiếp cận này sẽ tăng cường đáng kể sức mạnh quân sự cho EU. Ông cũng đề cập đến công cụ tài chính mới của EU, các khoản vay quốc phòng như một phương tiện để mua vũ khí cho Kiev, gọi đây là sức mạnh cho Ukraine và là một thành tố cốt lõi trong công thức hòa bình thông qua sức mạnh. Tuy
Tuy nhiên, một cựu quan chức cấp cao của CIA mới đây tiết lộ Hoa Kỳ cố tình hạn chế viện trợ quân sự cho Kiev trong giai đoạn đầu của cuộc xung đột với mục tiêu khiến cho Ukraine chảy máu thay vì giành chiến thắng. Theo lời ông, đây chính là chiến lược mà cựu Tổng thống Joe Biden khi đó lựa chọn, một cách tiếp cận nhằm làm suy yếu Nga từng bước thay vì trao cho Ukraine khả năng tạo đột phá quyết định trên chiến trường. Ukraine đã nhiều lần yêu cầu được cung cấp các hệ thống vũ khí tiên tiến từ Mỹ, nhưng ban đầu liên tục bị Washington từ chối hoặc trì hoãn. Trong cuộc phỏng vấn với tờ The Times công bố hôm thứ Sáu, Ralph Goff, cựu giám đốc hoạt động của CIA tại châu Âu và Âu Á cho biết, Tổng thống Joe Biden khi đó đã cố tình giữ lại những khí tài cần thiết vì lo ngại Nga có thể sử dụng vũ khí hạt nhân. Theo ông Goff, quyết định này đã vô tình biến cuộc xung đột thành một cuộc chiến khốc liệt kéo dài. Ông nói, nếu vào thời điểm đó chúng ta trang bị cho Ukraine những loại vũ khí thích hợp, họ có thể đã đẩy lùi được người Nga ra khỏi đất nước, nhưng điều đó đã không xảy ra. Và thế là cuộc chiến tranh máy xay thịt kéo dài và dai dẳng mà chúng ta đang chứng kiến hôm nay bắt đầu từ đó. Cựu sĩ quan CIA Ralph Goff cũng thẳng thừng chỉ trích các chính phủ phương Tây vì đã để mình bị lừa và những lời đe dọa hạt nhân của Tổng thống Putin. Ông cũng dẫn lại lời cảnh báo từ một quan chức Ukraine, người từng dự đoán rằng nếu không đạt được thỏa thuận ngừng bắn, tiền tuyến sẽ trở thành một môi trường cực kỳ nguy hiểm vào cuối mùa hè. Đó sẽ là vùng tử thần rộng từ 20 đến 50 km, nơi không có ai có thể di chuyển vì có quá nhiều máy bay không người lái trên bầu trời, robot bấy cảm biến và min dày đặc trên mặt đất. Trở lại với tình hình chuẩn bị lễ duyệt binh gây chiến thắng của Nga. Thưa quý vị, theo thông báo từ Bộ Quốc phòng Trung Quốc hôm 5 tháng 5, Quân đội Giải phóng Nhân dân Trung Quốc sẽ cử đội danh dự tham gia lễ duyệt binh tại thủ đô Nga và Belarus để kỷ niệm 80 năm chiến thắng quân Đức. Chủ tịch Tập Cận Bình dự kiến sẽ xuất hiện cùng với Tổng thống Nga Vladimir Putin trên quảng trường đỏ vào thứ Sáu, ngày 9 tháng 5. Đây được xem là động thái thể hiện mối liên kết ngày càng sâu sắc giữa Bắc Kinh và Moscow trong bối cảnh địa chính trị toàn cầu biến động. Trước đó, Bắc Kinh từng cử đội danh dự tham gia lễ duyệt binh kỷ niệm ngày chiến thắng tại Moscow vào năm 2015, nhưng đây là lần đầu tiên đội danh dự của Trung Quốc tham dự sự kiện tương tự ở Minsk. Các nhà phân tích cho rằng, động thái này cùng với các hoạt động ngoại giao quốc phòng gần đây của Trung Quốc có thể nhằm thể hiện sự ủng hộ đối với hệ thống quốc tế sau Thế chiến thứ hai mà Bắc Kinh lo ngại đang bị đe dọa. Trên các mạng xã hội Trung Quốc, video ghi lại cảnh diễn tập của binh lính Trung Quốc tại Minsk và Moscow trong tuần qua. Theo Global Times, trong khuôn khổ chuẩn bị cho cuộc diễu hành ở Moscow, quân đội Trung Quốc đã luyện tập biểu diễn bài ca du kích tại quảng trường đỏ vào Chủ nhật. Bài hát này ca ngợi sự gian khổ của quân đội Trung Quốc trong cuộc chiến tranh Trung Nhật lần thứ hai, hay còn gọi là cuộc chiến kháng chiến chống quân Nhật Bản tại Trung Quốc. Hãng thông tấn nhà nước Tân Hoa Xã cho biết năm nay là một mốc quan trọng đối với Trung Quốc và Nga, cũng như những người yêu chuộng hòa bình trên toàn thế giới khi đánh dấu kỷ niệm 80 năm gây chấm dứt cuộc chiến tranh Trung Quốc của Nhật Bản. Tân Hoa Xã nhấn mạnh hai nước sẽ bảo vệ lịch sử được viết bằng máu và sinh mạng và phản đối mọi nỗ lực hoặc hành vi phủ nhận, bóp méo hoặc làm sai lệch lịch sử của Thế chiến thứ hai. Trước đó, Bắc Kinh thông báo Chủ tịch Tập Cận Bình sẽ thăm Nga từ thứ Tư đến thứ Bảy và tham gia vào cuộc trao đổi chiến lược với Tổng thống Putin. Chuyến đi diễn ra trong bối cảnh cuộc chiến thuế quan của Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump đã làm gia tăng áp lực lên hệ thống thương mại toàn cầu và làm suy yếu quan hệ đối tác xuyên Đại Tây Dương mà Bắc Kinh và Moscow từ lâu coi là những thế lực thống trị cần phải được cân bằng trong hệ thống quốc tế. Từ lâu đã có nhiều đồn đoán về việc ai sẽ kế nhiệm Tổng thống Nga Vladimir Putin, người đã 72 tuổi và cầm quyền suốt 1/4 thế kỷ. Trong cuộc phỏng vấn hiếm hoi, ông chủ điện Kremlin cho biết ông đã liên tục suy nghĩ về người sẽ thay thế mình và đang xem xét nhiều ứng cử viên. Tuy nhiên, ông khẳng định rằng sự lựa chọn cuối cùng sẽ thuộc về người dân Nga. Theo báo cáo của hãng tin độc lập Meduza, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã đề cập đến nhiều vấn đề quan trọng, bao gồm người có thể thay thế ông, khả năng sử dụng vũ khí hạt nhân ở Ukraine và việc Moscow sát nhập Crimea. Cuộc phỏng vấn được thực hiện bởi chuyên gia tuyên truyền Pavel Zarubin. Trong bộ phim có tên Nước Nga, Điện Kremlin, Putin 25 năm, Tổng thống Putin nhấn mạnh, một người không có được lòng tin của nhân dân thì khó có thể có cơ hội làm được điều gì đó nghiêm túc. Đây là một vấn đề hoàn toàn cơ bản. Cũng trong cuộc trò chuyện này, Tổng thống Putin đã khẳng định những quan điểm mạnh mẽ về tương lai chính trị của Nga và những lựa chọn liên quan đến sự tham gia của Moscow trong các cuộc xung đột quốc tế, đặc biệt là tại Ukraine. Tuy nhiên, tuyên bố của nhà lãnh đạo Nga về vũ khí hạt nhân trong bối cảnh cuộc chiến tại Ukraine đã đặc biệt thu hút sự chú ý. Tổng thống Putin nhấn mạnh rằng các lựa chọn của Nga sẽ phụ thuộc vào tình hình chiến sự và các yếu tố chiến lược, khẳng định việc sử dụng vũ khí hạt nhân không phải là một quyết định dễ dàng và chỉ sẽ được xem xét trong những hoàn cảnh cực kỳ nghiêm trọng.
Tổng thống Putin nhấn mạnh, chúng ta có đủ lực lượng và nguồn lực để đưa những gì đã bắt đầu vào năm 2022 đến kết quả hợp lý với kết quả mà Nga cần. Ngoài ra, ông Putin cũng đã đề cập đến cuộc sát nhập Crimea vào năm 2014, bảo vệ quyết định này và coi đây là một phần không thể thiếu trong việc bảo vệ lợi ích quốc gia của Nga. Ông còn tái khẳng định niềm tin lâu nay của mình cùng với chiêu trò thông tin sai lệch rằng Moscow phải sát nhập Crimea để bảo vệ người dân nơi đây. Theo Tổng thống Putin, chúng tôi chỉ đơn giản là buộc phải đưa ra quyết định vào năm 2014 để hỗ trợ người dân Crimea và Sevastopol, bởi vì bất kỳ hành động nào khác cũng có nghĩa là giao nộp để họ bị xé thành từng mảnh. Tổng thống Nga tiếp tục, đương nhiên quyết định đó mang đến không ít khó khăn và chính những khó khăn ấy đã xảy ra ngay lập tức. Các lệnh trừng phạt ập đến ngay sau đó, vào năm 2014, nhưng tôi tin rằng chúng tôi hành động đúng đắn, làm những gì cần làm trong khoảnh khắc quyết định đó. Liên tục cập nhật tình hình Đông Á. Thưa quý vị, Pakistan đang đối mặt với một thảm họa đạn dược nghiêm trọng đến mức khả năng duy trì chiến đấu toàn diện của quốc gia này chỉ còn đúng 4 ngày. Thông tin này vừa được tờ Indian Express tiết lộ từ các nguồn quân sự và nguyên nhân không ai ngờ tới đó là do Islamabad đã bí mật bán vũ khí cho Ukraine từ năm 2022, khiến kho đạn dược chiến lược của nước này nhanh chóng cạn kiệt. Xuất khẩu vũ khí của Pakistan đã ghi nhận một sự tăng trưởng mạnh mẽ từ 13 triệu đô la năm 2022 lên 415 triệu đô la trong năm tài chính 2023, tăng đến 3.000%. Chính các giao dịch vũ khí này, bao gồm cả đạn pháo 155mm, đã làm cạn kiệt nguồn dự trữ chiến lược của quốc gia, khiến quân đội Pakistan không còn đủ đạn dược cho các hệ thống quan trọng như lựu pháo M109 và bệ phóng tên lửa PM-21. Một nhà phân tích quân sự cấp cao yêu cầu giấu tên nhận định Pakistan đã gửi đạn dược của mình tới những cuộc chiến xa xôi, nhưng giờ đây họ lại phải đối mặt với một thực tế nghiệt ngã, kho vũ khí cạn kiệt và khả năng phòng thủ trở nên bồng bềnh. Nhà máy vũ khí Pakistan BOF nơi chịu trách nhiệm cung cấp đạn dược cho quân đội đang đứng trước một thách thức khổng lồ khi cố gắng bổ sung kho dự trữ trong bối cảnh cơ sở sản xuất lạc hậu và nhu cầu vũ khí toàn cầu tăng vọt. Điều này đã tạo ra một làn sóng hoảng loạn trong giới quân sự Pakistan. Theo thông tin từ The Economist Times, vào ngày 2 tháng 5, Pakistan đã tổ chức một cuộc họp khẩn cấp với sự có mặt của các chỉ huy quân đoàn, nêu rõ tình trạng thiếu hụt đạn pháo 155mm, loại đạn quan trọng bậc nhất đối với chiến lược pháo binh và thiết giáp của Islamabad. Cựu Tổng tham mưu trưởng Pakistan, tướng Qamar Javed Bajwa đã cảnh báo nước này không có đủ đạn dược hay nguồn lực kinh tế để duy trì một cuộc chiến dài hạn với Ấn Độ. Các bài đăng trên mạng xã hội từ tháng 4 càng làm rõ vấn đề khi xác nhận rằng một lượng lớn đạn pháo đã được chuyển giao cho Ukraine, khiến kho vũ khí của Pakistan giảm sút trầm trọng. Dù có những nỗ lực triển khai kho đạn mới gần biên giới Ấn Độ, tình hình vẫn không thể cứu vãn khi thiếu đạn và không đủ không gian chứa đựng. Trong bối cảnh căng thẳng giữa Ấn Độ và Pakistan leo thang, Trung tâm Phòng thủ Dân sự Ấn Độ đã công bố một cuộc diễn tập toàn quốc dự kiến diễn ra vào ngày 7 tháng 5 tại 259 địa điểm trên khắp đất nước. Cuộc diễn tập này sẽ giả định tình huống khẩn cấp, bao gồm còi báo động không kích, các giao thức bất điện và đào tạo công chúng về các biện pháp phòng tránh trong trường hợp chiến tranh hoặc tấn công cực đoan. Các quan chức chính phủ đã kêu gọi người dân chuẩn bị sẵn sàng với đuốc, nến và tiền mặt, đồng thời nhấn mạnh tầm quan trọng của việc đảm bảo an toàn cá nhân trong bối cảnh tình hình an ninh đang ngày càng căng thẳng. Theo India Today, cuộc diễn tập này chủ yếu tập trung vào việc huấn luyện và thực hành phản ứng đầu tiên đối với các tình huống khẩn cấp như còi báo động không kích và sự cố mất điện. Cuộc tập trận được tiến hành trong bối cảnh căng thẳng giữa Ấn Độ và Pakistan vẫn tiếp tục leo thang sau vụ tấn công khủng bố Pahalgam vào ngày 22 tháng 4 khiến 26 người thiệt mạng. Đây là cuộc diễn tập an ninh đầu tiên thuộc loại này được tổ chức kể từ năm 1971, phản ánh mức độ nghiêm trọng của tình hình an ninh quốc gia trong bối cảnh hiện tại. Trong sáng nay, ngày 6 tháng 5, Bộ trưởng Nội vụ Govind Mohan đã chủ trì một cuộc họp quan trọng nhằm đánh giá và phối hợp công tác chuẩn bị phòng thủ dân sự trên toàn quốc trước cuộc diễn tập giả định toàn quốc vào ngày 7 tháng 5. Cuộc họp đã có sự tham gia của các tổng thư ký và chỉ huy phòng thủ dân sự của nhiều tiểu bang, với trọng tâm đặc biệt vào 244 quận phòng thủ dân sự và đã được chỉ định từ năm 2010. Cuộc họp này nhằm đảm bảo mọi khía cạnh của công tác chuẩn bị được triển khai một cách hiệu quả và kịp thời. Chưa dừng lại ở đó, Pakistan đã lên tiếng cáo buộc Ấn Độ gần như chặn đứng dòng chảy của sông Chenab vốn cung cấp nước cho Pakistan. Tuyên bố này được đưa ra trong bối cảnh căng thẳng giữa hai quốc gia leo thang, đặc biệt là sau vụ tấn công chết người ở Pahalgam, Kashmir, khiến tình hình thêm phần căng thẳng.
Muhammad Khalid Idris Rana, người phát ngôn của cơ quan quản lý hệ thống sông Ấn của Pakistan, sáng ngày 4 tháng 5 thông báo lượng nước chảy vào Pakistan qua sông Chenab đã giảm mạnh khoảng 90% so với mức bình thường. Theo thông tin từ Bloomberg, ông cảnh báo rằng nếu tình trạng thiếu nước này tiếp tục kéo dài, Pakistan có thể phải giảm tới 20% nguồn cung cấp nước cho các trang trại, ảnh hưởng nghiêm trọng đến sản xuất nông nghiệp trong nước. Cảnh sát Jammu và Kashmir vào ngày 5 tháng 5 đã cảnh báo người dân không nên đi bộ qua sông Chenab tại khu vực Agnor của Jammu khi mực nước của sông giảm xuống mức rất thấp, thu hút hàng trăm dân làng. Theo báo cáo từ ANI, một số người đã được phát hiện đang tìm kiếm vàng, bạc và tiền xu trong lòng sông. Các quan chức cho biết việc giảm mực nước là do dòng chảy của sông bị hạn chế bởi New Delhi đã đóng tất cả các cửa đập Balika và Sala nhằm mục đích đổ đầy nước vào các hồ chứa. Về tình hình chảo lửa Trung Đông, thưa quý vị, không còn là đe dọa suông, Israel đã tung đòn trừng phạt Houthi nhanh như chớp. Ngày 5 tháng 5, Thủ tướng Benjamin Netanyahu có mặt tại trung tâm chỉ huy không quân ở Tel Aviv, trực tiếp giám sát một chiến dịch không kích quy mô lớn nhằm vào các mục tiêu Houthi tại thành phố cảng Hodeida, phía tây Yemen. Hình ảnh được văn phòng Thủ tướng công bố cùng ngày. Chiến dịch có tên là Port City là phản ứng của Israel trước vụ tấn công bằng tên lửa của Houthi hôm 4 tháng 5. Khí tài nghi là tên lửa đạn đạo siêu vượt âm rơi gần sân bay quốc tế Ben Gurion ở Tel Aviv, khiến 6 người bị thương và làm gián đoạn hoạt động hàng không. Theo quân đội Israel, cuộc không kích trả thù trong ngày 5 tháng 5 có sự phối hợp với Mỹ và huy động khoảng 30 chiến đấu cơ, bao gồm F-16I Sufa và F-15I Drum, sử dụng ít nhất 50 quả bom dẫn đường GBU 31V4-B nhắm vào cảng Hodeida, một nhà máy xi măng và nhiều kho vũ khí. Chiến dịch lần này nổi bật với quy mô lớn và sự phối hợp hiếm thấy với Mỹ. Washington cùng lúc phát động chiến dịch Broad Reader nhằm vào Sanaa trong khuôn khổ một chuỗi hành động quân sự khởi động từ tháng 3. Nguồn tin từ The War Zone cho biết, bom GBU 31V4-B mà Israel triển khai là loại bom nặng 900 kg, dẫn đường bằng laser và GPS, có khả năng xuyên phá các mục tiêu kiên cố nhằm triệt hạ hoàn toàn các kho chứa, hệ thống chỉ huy và điều khiển còn lại của Houthi. Trước đó, loại bom này từng được Israel sử dụng kết hợp với tên lửa hành trình Jalila để phá hủy hệ thống cần cẩu tại cảng Hodeida, hạn chế nghiêm trọng khả năng tiếp nhận vũ khí. Theo Jerusalem Post, đòn tấn công mới nhất đã phá hủy hàng loạt cơ sở hạ tầng trọng yếu của Houthi, trong đó có cầu cảng tiếp nhận vũ khí từ Iran và các bể chứa nhiên liệu, gây ra các vụ cháy lớn có thể quan sát từ ảnh vệ tinh. Theo Al Jazeera, Hodeida bị mất điện trên diện rộng, ảnh hưởng nghiêm trọng hoạt động của các bệnh viện, làm trầm trọng thêm khủng hoảng nhân đạo tại khu vực. Phát ngôn viên Houthi Mohammed Abdel Salam tuyên bố trên kênh Al Masirah rằng các cuộc tấn công của Israel là hành động xâm lược nhắm vào cơ sở hạ tầng dân sự và cam kết sẽ trả đũa. Lực lượng này khẳng định sẽ không ngừng các hoạt động quân sự nhằm vào Israel để bày tỏ sự ủng hộ đối với người Palestine ở Gaza. Trên mặt trận Thái Bình Dương, hình ảnh vệ tinh mới đây cho thấy tàu sân bay USS Nimitz của Hải quân Mỹ đang hoạt động ở Biển Đông, khu vực Trung Quốc tuyên bố chủ quyền rộng khắp, chồng lớn với nhiều quốc gia Đông Nam Á. Hạm đội 7 của Mỹ đã xác nhận thông tin trên với Newsweek. Việc tàu Nimitz hiện diện tại khu vực diễn ra cùng thời điểm Mỹ và Philippines, đồng minh trong Hiệp ước Phòng thủ chung, tiến hành cuộc tập trận quy mô lớn Balikatan từ 21 tháng 4 đến 9 tháng 5. Theo ảnh vệ tinh, Nimitz được phát hiện hôm 4 tháng 5, cách bãi cảng Scarborough khoảng 190 km về phía đông bắc. Đây là ngư trường giàu tài nguyên do Trung Quốc chiếm giữ từ Philippines sau cuộc đối đầu năm 2012. Phía hạm đội 7 khẳng định, nhóm tác chiến Nimitz góp phần duy trì hiện diện, răn đe và sẵn sàng chiến đấu trong khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Nimitz, tàu sân bay hoạt động lâu đời nhất của Mỹ, rời cảng Bremerton ngày 21 tháng 3 trong chuyến triển khai thường kỳ tại Tây Thái Bình Dương. Trong khi đó, Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong-un vừa khiến cả thế giới phải chú ý khi xuất hiện tại một cơ sở sản xuất xe tăng khổng lồ, nơi mà Bình Nhưỡng đang âm thầm gia tăng sức mạnh quân sự. Những bức ảnh do truyền thông nhà nước công bố cho thấy ông Kim đang quyết liệt thay thế hệ thống thiết giáp lỗi thời từ thế kỷ 20, mở ra một kỷ nguyên mới trong quân đội Triều Tiên với những bước tiến mạnh mẽ trong việc hiện đại hóa lực lượng vũ trang. Theo các nguồn tin, Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong-un đã không ngần ngại ca ngợi những bước tiến vượt bậc trong thiết kế xe tăng, từ hỏa lực mạnh mẽ đến khả năng cơ động và chiến tranh điện tử. Nhà lãnh đạo Triều Tiên mô tả chiến lược này là cuộc cách mạng thứ hai của quân đội Bình Nhưỡng. Trong đó, việc sản xuất xe tăng và pháo tự hành khổng lồ là chìa khóa để đạt được mục tiêu này. Trong những bức ảnh kèm theo, ngoài những chiếc xe tăng còn có cả các bộ phận chưa lắp ráp và pháo tự hành, báo hiệu một cuộc đua vũ trang khốc liệt đang dần hình thành tại châu Á.
Diễn biến khác đáng chú ý, thưa quý vị, vào rạng sáng hôm nay ngày 6 tháng 5, thủ đô Port Sudan vốn được xem là nơi trú ẩn cuối cùng giữa cuộc nội chiến bất ngờ chìm trong loạt tiếng nổ và những cột khói lửa bốc lên dữ dội. Theo lời kể của một nhân chứng, nguyên nhân chính xác hiện vẫn chưa được xác định, nhưng bầu không khí hoang mang đang bao trùm thành phố từng bình yên, đây đã bước sang ngày thứ 3 chìm trong vòng xoáy chiến sự khốc liệt. Những cột khói đen gờ bốc lên từ cảng biển chính của Port Sudan, nơi hàng trăm nghìn người di tản đang chen chúc tìm nơi trú ẩn, đã biến thành phố ven biển đỏ từng yên bình thành một khung cảnh hoang tàn, ám ảnh chưa từng thấy. Cuộc đối đầu giữa quân đội chính phủ và lực lượng bán quân sự RSF đang đẩy Sudan vào một trong những thảm họa nhân đạo nghiêm trọng nhất thế giới. Giờ đây, thảm kịch ấy càng thêm tăm tối khi các cuộc tấn công nhắm vào cảng Sudan, nơi đặt trụ sở của các cơ quan cứu trợ. Liên Hợp Quốc và các bộ phận chính quyền thân quân đội đe dọa làm tê liệt tuyến huyết mạch cuối cùng còn hoạt động. Chuỗi tấn công bắt đầu từ ngày 4 tháng 5 đánh dấu bước leo thang nghiêm trọng của cuộc chiến bởi Port Sudan. Trước đó vẫn là một vùng đất hiếm hoi chưa hứng chịu hỏa lực trực tiếp trên bộ hay từ trên không. Theo cập nhật mới nhất từ giới chức thành phố, các cuộc tấn công bằng máy bay không người lái đã nhắm vào sân bay và một căn cứ quân sự tại Port Sudan. Quân đội Hoa Kỳ vào ngày 5 tháng 5 đã đẩy mạnh gia cố hàng rào thép gai dọc biên giới với Ciudad Juárez, thắt chặt kiểm soát khu vực này. Trong khi đó, Tổng thống Mexico Claudia Sheinbaum kiên quyết từ chối đề nghị của Tổng thống Donald Trump về việc gửi quân đội Mỹ tới để đối phó với tội phạm chất cấm, khẳng định lập trường cứng rắn trước sức ép từ Washington. Bình luận của Tổng thống Sheinbaum được đưa ra sau khi tờ Wall Street Journal đưa tin rằng Tổng thống Trump đang gia tăng sức ép đối với Mexico, yêu cầu nước này cho phép quân đội Hoa Kỳ can thiệp mạnh mẽ vào cuộc chiến chống các băng đảng chất cấm dọc theo biên giới chung. Song song đó, Tổng thống Trump còn công khai đe dọa hành động quân sự đơn phương nếu Mexico không giải quyết tận gốc các băng đảng chất cấm. Trong khi đó, cả hai nhà lãnh đạo đã có một loạt cuộc gọi trong những tháng qua, thảo luận về các vấn đề an ninh, thương mại và nhập cư, nhưng dường như vẫn chưa tìm được tiếng nói chung. Trong một động thái nhằm củng cố nền sản xuất nội địa, Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump ngày 5 tháng 5 đã ký sắc lệnh hành pháp rút ngắn thời gian phê duyệt cho các nhà máy dược phẩm trong nước. Một phần trong chiến lược tái thiết ngành công nghiệp dược vốn phụ thuộc vào nguồn cung nước ngoài. Tại phòng bầu dục, ông Trump không chỉ đặt bút ký lệnh mà còn hé lộ với báo giới rằng những tuần tới sẽ là thời điểm ông đưa ra các quyết sách lớn về chi phí thuốc men và thuế quan dược phẩm, những vấn đề then chốt trong cuộc chiến bảo vệ an ninh y tế quốc gia. Vào tháng trước, chính quyền Trump đã tiến hành điều tra các vấn đề liên quan đến việc nhập khẩu dược phẩm và chất bán dẫn, đồng thời xem xét áp thuế đối với cả hai lĩnh vực này. Chính phủ đưa ra lý do rằng sự phụ thuộc quá lớn vào sản xuất thuốc và chip từ nước ngoài có thể tạo ra mối đe dọa đối với an ninh quốc gia. Ngoài ra, Tổng thống Trump cũng ký một lệnh cấm tài trợ liên bang cho các nghiên cứu tăng cường chức năng, những nghiên cứu thường làm tăng cường tác nhân gây bệnh. Thưa quý vị, một loạt hình ảnh chỉnh sửa bằng AI với Tổng thống Donald Trump bất ngờ xuất hiện trên tài khoản chính thức của Nhà Trắng gây bão dư luận và làm dấy lên câu hỏi ai đang kiểm soát tài khoản quyền lực này. Mới nhất vào đúng ngày 4 tháng 5, ngày lễ không chính thức của người hâm mộ series phim Cuộc chiến giữa những vì sao Star Wars, tài khoản Nhà Trắng đã đăng bức ảnh ông Trump cơ bắp, tay cầm thanh kiếm đỏ, mang biểu tượng phe ác Sith. Ngay lập tức mạng xã hội X nổ ra tranh cãi, nhiều người tỏ ra hoang mang. Tại sao tài khoản chính thức của Nhà Trắng lại đăng tải nội dung gây chia rẽ như vậy? Một số người chỉ trích hình ảnh chọn sai biểu tượng khi thanh kiếm đỏ vốn gắn liền với các nhân vật phản diện. Những người khác thì đặt câu hỏi trực diện, ai thực sự đang điều hành tài khoản này? Theo thông tin chính thức, tài khoản White House được điều hành bởi Văn phòng Chiến lược Kỹ thuật số Nhà Trắng, đứng đầu là Christiane Tom. Nhóm còn bao gồm các thành viên chủ chốt như Angela Kranich, giám đốc quản lý nền tảng Teriska Lambert, phó giám đốc, và Patrick Stevenson, cố vấn cấp cao. Một nhân vật khác có vai trò quan trọng là Dan Scavino, phó chánh văn phòng và là người phụ trách truyền thông kỹ thuật số trong chính quyền Trump. Tuy nhiên, danh tính cụ thể của người viết và đăng bài chưa từng được công bố công khai. Đây không phải là lần duy nhất tài khoản này tạo sóng. Chỉ 3 ngày trước, tài khoản Nhà Trắng cũng chia sẻ lại một bức ảnh AI cho thấy ông Trump mặc áo giáo hoàng do chính ông đăng lên Truth Social. Bức ảnh xuất hiện ngay sau khi ông Trump tuyên bố với báo chí rằng muốn trở thành giáo hoàng sau khi giáo hoàng Francisco qua đời. Việc tài khoản chính thức của Nhà Trắng vốn được xem là một trong những kênh truyền thông nghiêm túc nhất của nước Mỹ, liên tục đăng những bức ảnh chỉnh sửa bằng AI mang đậm chất cá nhân và gây tranh cãi, đã khiến cho dư luận lo ngại về sự mờ dành giữa chiến lược truyền thông, hành vi chính trị và tính nghiêm túc của thiết chế quyền lực.
Vào sáng nay, ngày 6 tháng 5, cơ quan tình báo GCHQ của Anh vừa công bố các tài liệu tiết lộ vai trò quan trọng của cơ quan này trong việc chia sẻ thông tin về sự kết thúc tiềm tàng của Thế chiến thứ hai tại châu Âu, như một phần trong chuỗi sự kiện toàn quốc tại Anh kỷ niệm 80 năm ngày chiến thắng ở châu Âu, đánh dấu khoảnh khắc lịch sử khi quân Đức đầu hàng vô điều kiện vào năm 1945. Vào ngày 7 tháng 5 năm 1945, một lá thư từ Dwight D. Eisenhower, khi đó là Tổng tư lệnh lực lượng viễn chinh đồng minh ở châu Âu, đã được gửi đến Phó Giám đốc Cục Hải quân thông báo về việc quân Đức đầu hàng. Ngày 8 tháng 5 được nhiều quốc gia phương Tây như Anh, Pháp và Hoa Kỳ công nhận là ngày chiến thắng châu Âu. Trong khi tại Nga, do chênh lệch múi giờ, ngày đây được kỷ niệm vào ngày 9 tháng 5, đất Đức đã chiến đấu cùng với các đồng minh phương Tây với tư cách là Liên Xô. Ngoài ra, một lá thư khác ngày 4 tháng 5 được ký bởi Edward Travis, người đứng đầu cơ quan lúc đó, nhấn mạnh yêu cầu các nhân viên của CGNCS, sau này là CGHQ, tuyệt đối không được gửi bất kỳ lời chúc mừng hay điện tín chiến thắng nào vào ngày chiến thắng châu Âu hoặc sau đó, trừ khi đã có sự phê duyệt chính thức từ giám đốc. Vương quốc Anh hôm 5 tháng 5 đã chính thức khởi động chuỗi hoạt động kéo dài 4 ngày nhằm kỷ niệm 80 năm ngày chiến thắng tại châu Âu, VE Day, đánh dấu thời khắc Thế chiến thứ hai kết thúc trên lục địa này. Lễ kỷ niệm bắt đầu bằng màn bay biểu diễn và duyệt binh quy mô lớn tại thủ đô London với sự tham gia biểu tượng của binh sĩ Ukraine, gia đình hoàng gia và Thủ tướng Anh Keir Starmer trực tiếp theo dõi sự kiện. Đây được xem là dịp tưởng niệm cuối cùng có sự hiện diện của những cựu binh từng trực tiếp tham chiến trong Thế chiến thứ hai, một thế hệ đang dần đi vào dĩ vãng theo thời gian. Phát biểu trước Quốc hội Ý cách đây không lâu, Quốc vương Charles đệ Tam nhấn mạnh, hòa bình không bao giờ là điều hiển nhiên. Những hồi âm của quá khứ vẫn còn vang vọng trên khắp châu Âu ngày nay. Dù đang trong quá trình điều trị ung thư, nhà vua cùng với Hoàng hậu Camilla vẫn xuất hiện trên ban công cung điện Buckingham vào đầu giờ chiều cùng ngày để chào đón các lực lượng diễu hành và hàng nghìn người dân tập trung tại đại hội The Mall. Đúng 80 năm trước, cũng từ ban công này, vua George đệ Lục, Hoàng hậu Elizabeth và Thủ tướng Winston Churchill đã chào mừng hàng vạn người dân London mừng chiến thắng, khép lại một cuộc chiến tàn khốc. Tối hôm đó, hai công chúa Elizabeth và Margaret khi ấy mới 19 và 14 tuổi đã lặng lẽ rời cung điện hòa mình vào đám đông ăn mừng, một ký ức mà sau này nữ hoàng Elizabeth đệ nhị gọi là một trong những đêm đáng nhớ nhất cuộc đời. Trong khuôn khổ lễ kỷ niệm, cung điện Buckingham cũng tổ chức buổi đón tiếp long trọng cựu binh và những nhân chứng còn sống của Thế chiến thứ hai, đồng thời các hoạt động cộng đồng như tiệc đường phố, triển lãm hoa anh túc đỏ, chiếu phim, hòa nhạc và tưởng niệm cũng diễn ra khắp đất nước suốt cả tuần. Lễ kỷ niệm sẽ kết thúc vào trưa ngày thứ Năm, ngày 8 tháng 5, đúng ngày lễ chiến thắng tại châu Âu với 2 phút mặc niệm trên toàn nước Anh. Cũng trong ngày ấy, Quốc vương Charles đệ Tam và Hoàng hậu Camilla dự kiến sẽ tham dự lễ tạ ơn tại tu viện Westminster trước khi dự hòa nhạc tại quảng trường Hall Square. Cũng trong không khí ăn mừng, các quán rượu trên toàn quốc cũng được phép kéo dài thời gian phục vụ thêm 2 tiếng. Thủ tướng Keir Starmer khẳng định, đây là khoảnh khắc của sự đoàn kết quốc gia để chúng ta tưởng nhớ quá khứ, vinh danh những người đã hy sinh và khẳng định những giá trị của hòa bình mà chúng ta đang gìn giữ hôm nay. Đặc biệt, Quốc vương Charles cũng sẽ kỷ niệm 2 năm đăng quang bằng việc công bố bức chân dung chính thức mới tại Phòng trưng bày quốc gia vào ngày 6 tháng 5. Tại Đức, Thủ tướng Đức Olaf Scholz đã lựa chọn 2 ca khúc đầy cảm xúc In My Life của The Beatles và Respect của Otis Redding làm nhạc nền cho buổi lễ chia tay long trọng dành cho ông vào ngày 5 tháng 5, một nghi thức truyền thống dành cho các thủ tướng Đức mãn nhiệm. Tại buổi lễ Großer Zaffransreich, nghi thức quân sự trang nghiêm dành cho các thủ tướng rời nhiệm sở, Thủ tướng Olaf Scholz đã khép lại nhiệm kỳ của mình với những giai điệu ông tự chọn, vang lên giữa ánh nến và kèn đồng do ban nhạc quân đội biểu diễn. Trong bài phát biểu chia tay, Bộ trưởng Quốc phòng Boris Pistorius ca ngợi Thủ tướng Scholz là người đã lèo lái nước Đức qua thời kỳ biến động bằng sự quyết đoán, trí tuệ và thận trọng. Về phía mình, Thủ tướng Scholz gửi gắm lời nhắn nhủ sâu sắc, kêu gọi giữ vững niềm tin vào nền dân chủ, trân trọng sự đa dạng văn hóa của nước Đức và tự hào vì có những người bạn trên khắp châu Âu và thế giới. Theo Reuters, nước Đức chính thức bước sang một chương mới vào ngày 6 tháng 5 khi ông Friedrich Merz, chính trị gia bảo thủ, chính thức tuyên thệ nhậm chức thủ tướng, dẫn dắt chính phủ liên minh cùng với đảng trung tả SPD. Tổng thống Dina Boluarte đã ra quyết định đình chỉ hoạt động khai thác vàng tại quận Patas, miền Bắc Peru trong vòng 30 ngày sau khi 13 công dân khai thác vàng bị những kẻ khai thác trái phép bắt giữ và ra tay tàn bạo. Chính phủ Peru cũng dự định thiết lập một căn cứ quân sự và áp dụng lệnh giới nghiêm từ 6 giờ tối đến 6 giờ sáng tại khu vực này để tăng cường an ninh.
Trước đó, vào ngày 4 tháng 5, công ty khai thác mỏ Bode Rosa thông báo cảnh sát đã phát hiện thi thể của 13 công dân từ công ty địa phương R&R, đối tác khai thác mỏ của Bode Rosa, sau khi họ bị bắt giữ vào tháng trước. Peru đứng thứ 3 thế giới về sản xuất đồng, chủ yếu khai thác các mỏ kim loại đỏ ở phía Nam, trong khi vàng và bạc được khai thác chủ yếu ở phía Bắc. Bode Rosa đã cáo buộc rằng 40 người bao gồm cả nhà thầu và thợ mỏ thủ công đã thiệt mạng gần đây ở Batas do các băng đảng tội phạm ra tay tàn bạo. Kể từ năm 2020, các nhóm khai thác bất hợp pháp đã chiếm giữ một số khu vực do Bode Rosa kiểm soát. Để đối phó với tình hình căng thẳng này, khu vực Batas đã được đặt trong tình trạng khẩn cấp với sự hiện diện đông đảo của cảnh sát và quân đội sau các cuộc tấn công vào hoạt động khai thác của Bode Rosa. Bộ trưởng Năng lượng và Khai khoáng Peru Jorge Montoro cho biết lệnh tạm dừng khai thác trong 30 ngày có thể được gia hạn tùy thuộc vào tình hình an ninh trong khu vực. Thành phố Cochabamba, Bolivia đang chìm trong những đống rác thải chất cao dưới núi khi cuộc xung đột về vấn đề xử lý rác đã bước vào tuần thứ 2 đầy căng thẳng. Sau khi bãi chôn lắp rác Caracara buộc phải đóng cửa, thành phố rơi vào tình trạng bế tắc, không còn giải pháp nào để xử lý lượng rác khổng lồ. Mặc dù chính quyền địa phương đã cố gắng thiết lập một bãi rác tạm thời ở Cocabioro, nhưng sự phản đối quyết liệt từ người dân đã khiến nỗ lực này thất bại, để thành phố vào tình trạng bế tắc hoàn toàn. Trong khi một số người cố gắng duy trì cuộc sống bình thường giữa đống rác và mùi hôi thối nồng nặc, nhiều người khác, đặc biệt là các bà mẹ có con em học tại một trường địa phương, đã chặn đường gần trung tâm giáo dục, kêu gọi chính quyền hành động ngay lập tức để ngăn chặn nguy cơ lây nhiễm đang đe dọa sức khỏe của trẻ em. Vào nửa đêm ngày 6 tháng 5, ngoài khơi đảo chính Hồng Kông, một cuộc thi kỳ lạ và đầy kịch tính đã bùng nổ. 12 thí sinh dũng cảm leo lên một tòa tháp cao chót vót, tranh giành từng chiếc bánh bao nhựa trong chỉ 3 phút nghẹt thở. Tòa tháp khổng lồ phủ kín bởi 9.000 chiếc bánh bao trở thành chiến trường, nơi điểm số được tính bằng độ cao. Leo càng cao, bánh bao càng giá trị. Người chiến thắng, người lấy được chiếc bánh bao từ đỉnh tháp, không chỉ giành chiến thắng vinh quang mà còn mang về cho gia đình mình niềm tin rằng may mắn sẽ luôn mỉm cười suốt cả năm. Sự kiện leo tháp giành bánh bao rộn ràng đêm 6 tháng 5 cũng chính là điểm nhấn khép lại lễ hội bánh bao truyền thống trên đảo Trường Châu. Suốt hơn một thế kỷ qua, người dân Trường Châu đã tổ chức lễ hội này như một nghi thức tâm linh để xua đuổi tai ương, cầu mong bình an, trùng với ngày Phật đản của địa phương, một dịp hội tụ giữa tín ngưỡng, lễ nghi và tinh thần cộng đồng. Năm nay, cuộc thi thu hút 9 thí sinh nam và 3 nữ. Trong tiếng hò reo náo nhiệt, vận động viên leo núi băng Janet Kun Chesan và lính cứu hỏa Jason Kwok Kamin đã xuất sắc giành vương miện nữ hoàng bánh bao và vua bánh bao, khép lại lễ hội với niềm hân hoan và tự hào. Và tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin hôm nay. Cảm ơn quý vị khán giả quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin sau.